Dạ em chào cô chú anh chị em đang xem kênh đặc sản quê tôi. Hôm nay em chia sẻ cách làm món bánh đúc mặn nước cốt dừa theo kiểu miền Tây, ăn kèm với rau sống, dưa chua rất là ngon. Cách làm thì đơn giản. Nếu cô chú anh chị em thích món bánh đúc mặn thì em mời cô chú anh chị em cùng vào bếp làm với em ha. Trước tiên sẽ là nguyên liệu phần bột. Ở đây em dùng là bột gạo và bột năng. Và 2 chén bột gạo như vậy là 250g. Và bột gạo thì ở đây em dùng là bột gạo Thái. Anh chị dùng bột gạo khác cũng được, nhưng mà em thích dùng bột gạo Thái bởi vì em thấy dùng bột gạo Thái thì nó không có hôi mùi bột á. Và ở đây là 50g bột năng và 250g bột gạo cộng với 50g bột năng, như vậy thì phần bột mình có là 300g ha. Và nước cốt dừa thì ở đây em dùng là 300ml nước cốt dừa ép nguyên chất, và khi mình chưa ép thì nó tương đương là nửa ký dừa đó. Nước lọc thì em dùng ở đây là 700ml nước lọc, như vậy là 700ml nước lọc cộng với 300ml nước cốt dừa, như vậy tổng cộng là 1 lít ha. Như vậy lượng nước cho 300g bột này là 1 lít nước. Tiếp theo em sẽ cho hết bột gạo và bột năng vào trong một cái thau. Rồi em cho vào đây là nửa muỗng cà phê muối. Ở đây phần bột em chỉ cho nửa muỗng cà phê muối để cho nó đậm đà thôi, còn nếu như anh chị thích ăn ngọt hơn tí xíu thì mình cho thêm tí đường cũng được ha. Em cho luôn hết phần nước cốt này vào đây luôn. Rồi em cũng cho hết 700ml nước này còn lại vào đây luôn. Mình khuấy cho bột nó tan ra hết, sau đó mình để khoảng 10 phút, 15 phút để cho bột nó nở. Mình để bột nghỉ khoảng 15 phút thì mình chuẩn bị khuôn để mình hấp bánh. Em cho vào khuôn đây là một ít xíu dầu ăn nè. Mình thoa đều ra để tí nữa mình dễ lấy bánh ra. Mình thoa luôn lên cái thành ha. Mình khuấy đều bột lên. Sau đó mình lọc qua một cái rây. Nếu như nó có còn bột khô hay là lợn cợn á, thì nó sẽ lọc lại. Mình là chỉ lấy trước phân nửa thôi ha, tại vì nếu mà cho hết một lần á, bánh dày quá sẽ rất là lâu chín. Em có chuẩn bị sẵn nồi nước sôi để hấp bánh nè. Khi nước sôi thì mình sẽ cho cái sửng vào mình hấp luôn ha. Mình sẽ đậy nắp lại rồi hấp khoảng 10 phút. Khi mình hấp bánh được khoảng 10 phút thì mình sẽ dỡ nắp ra. Lúc này thì mình sẽ thấy là cái bánh của mình nó hơi chín rồi, nó hơi đặc đặc rồi. Mình sẽ dùng đũa, mình rim đều như vậy nè. Để khi mà mình cho cái lớp bánh thứ hai, mình cho cái lớp bột thứ hai lên, nó sẽ bám lại. Nó không, một lát nữa nó không có bị tách lớp ha. Rồi mình tiếp tục mình khuấy đều bột. Mình sẽ rây cái phần bột còn lại hết vào đây luôn. Và mình cũng tiếp tục mình đậy nắp lại, mình hấp thêm 20 phút nữa. Nhưng lần này thì mình sẽ dùng cái khăn sạch mình quấn cái nắp lại, không thôi là lát nữa cái hơi nước nó sẽ nhiễu xuống, nó làm nhỏ bánh của mình ha. Tiếp theo mình sẽ đi bào củ cải để làm đồ chua. Phần củ cà rốt này mình sẽ dùng một ít để làm đồ chua, còn một ít mình sẽ để làm nhân. Tiếp theo em sẽ cho vào đây là 1 muỗng canh vung đường và 2 muỗng canh giấm. Vì là mình làm đồ chua cắt tóc đó cho nên mình cho hơi nhiều giấm tí xíu. Vì mình làm mình ăn liền nè. Và 1 muỗng cà phê muối. Cái phần muối giấm đường này anh chị đừng có sợ nó đậm đà ha. Bởi vì lát nữa là nó sẽ ra nước. Mình chỉ dùng cái này thôi, mình chỉ lấy cái phần củ cải thôi, mình không có lấy cái nước ha. Mình hấp bánh thêm 20 phút nữa thì mình dỡ bánh ra để mình kiểm tra cái bánh chín chưa. Lúc này cái bánh của mình nó nở phồng lên này, nhưng mà không sao, lát nữa khi mình lấy ra nó nguội thì nó sẽ xẹp xuống ha. Bây giờ mình sẽ dùng tăm mình ghim thử xem bánh chín chưa. Như vậy là chín rồi nè. Nếu mà mình dỡ lên mà mình thấy bột sống nó còn dính lên cây tăm á, tức là bánh nó còn sống. Như vậy là tổng thời gian em hấp bánh nãy giờ là 30 phút.
Tuy nhiên thì tùy vào cái khuôn của anh chị hấp bánh dày hay mỏng, cho nên mình sẽ tính bằng cách là mình ghim tâm mình thấy bột chín hay chưa thôi ha. Bánh này thì mình sẽ ăn nguội chứ không có ăn nóng, cho nên mình sẽ để đây cho nó nguội hẳn. Trong thời gian đó thì mình sẽ đi làm nhân. Phần nhân ở đây em dùng là một củ sắn nhỏ nhỏ hay còn gọi là củ đậu, nửa củ cà rốt, ít tép tỏi và hành lá. Và nguyên liệu chính của phần nhân mặn hôm nay em dùng là tôm tươi, ở đây em dùng là nửa ký tôm. Và ở đây thì em đã bóc vỏ, lấy chỉ em rửa sạch rồi nè. Phần nhân này thì anh chị có thể dùng tôm khô hoặc tôm tươi hoặc là nhân thịt đều được. Ở đây thì em sẽ dùng tôm tươi cho nó ngọt ha. Tôm sau khi bóc vỏ rửa sạch và lấy chỉ xong thì mình sẽ cắt nhỏ. Ở đây tôm thì em thích giữ cái đầu một tí xíu, tại vì em thích cái vị béo béo thơm thơm của cái phần gạch đó. Tôm sau khi cắt nhỏ xong thì em sẽ nêm vào đây là nửa muỗng cà phê hạt nêm. Nếu mình làm bằng tôm tươi thì tôm nó rất là ngọt, cho nên mình không có cần nêm quá nhiều gia vị đâu ha. Và em nêm vào đây là 1 muỗng cà phê nước mắm. Mình trộn đều xong rồi mình ướp khoảng 5 phút rồi mình đi xào nhân được rồi ha. Bởi vì tôm mình đã sơ chế xong rồi mà mình để lâu thì không có còn ngon nữa ha. Cà rốt và củ sắn em sẽ xắt hạt lựu nhỏ. Hành lá thì mình sẽ cắt cái phần gốc mình để riêng và phần lá mình để riêng. Nguyên liệu nhân em chuẩn bị xong hết rồi, bây giờ mình sẽ bắt chảo lên bếp để mình xào nhân luôn. Em cho vào chảo một ít xíu dầu ăn. Em cho vào đây một ít tỏi băm và gốc hành lá để mình phi thơm. Khi mình thấy hành tỏi có mùi thơm thì mình sẽ cho củ sắn và củ cà rốt vào mình xào nè. Và em cũng nêm vào đây nửa muỗng cà phê nước mắm. Cái nhân này thì mình không có làm cho nó mặn ha, mình làm nhạt nhạt vừa vừa thôi, bởi vì mình còn ăn với nước mắm nữa. Và củ sắn và củ cà rốt em cắt rất là nhỏ, cho nên là ở đây em không có cho nước vào ha. Nếu như anh chị làm là mình sắc lớn hơn thì mình cho thêm nước để cho cái củ sắn và củ cà rốt nó chín. Phần nhân thì ở đây em không có nêm đường, cũng như là không có nêm nhiều hạt nêm bột ngọt á, bởi vì ở trong cái củ cà rốt và củ sắn nó đã có cái vị ngọt tự nhiên, cộng thêm mình làm với cái tôm tươi nữa nên nó rất là ngọt, cho nên là mình không có nêm nhiều gia vị. Nếu như anh chị thích ăn ngọt hơn hay là thích nêm đậm đà hơn thì mình nêm lại ha. Khi mình thấy cái phần củ sắn nó trong cũng như là cái cà rốt nó cũng trong á, tức là nó đã chín rồi đó, thì cái này mình cũng không có cần xào quá lâu, nó sẽ bị mềm á. Bây giờ mình sẽ cho tôm vào mình xào tiếp nè. Để cho cái nhân của mình nó có cái màu đẹp á, em sẽ cho vào đây là nửa muỗng canh dầu màu điều. Đây là cái dầu màu điều mà em làm nhà nè. Em sẽ để cái đường link bên dưới, nếu anh chị nào quan tâm cách làm thì mình xem ha. Cái dầu màu điều mình làm tại nhà nó rất là đậm đà luôn nè. Nhìn cái màu nó đẹp, nó đậm, mình chỉ cần xài tí xíu thôi là màu nó sẽ rất là đậm. Khi mình cho tôm vào thì nó sẽ ra nước một tí xíu vậy nè. Mình xào cho nó khô một xíu, mình cho bật lửa lớn lên. Mình bật lửa lớn lên, mình xào nhanh cho nó khô một xíu nữa. Mình xào mình thấy cái nhân nó chín thì mình ăn thử.
Mình ăn thử xem đã vừa với khẩu vị nhà mình chưa, nếu chưa vừa ý thì mình nêm lại ha. Và khi mình thấy nó khô như vậy nè, mình vét lên mình thấy nó khô không còn nước nữa đó, thì mình sẽ cho hành lá vào, mình cho tiêu vào luôn, rồi mình tắt bếp luôn. Như vậy là xong rồi đó. Và công thức nước mắm để ăn bánh đúc sẽ là 1 đường, 1 nước mắm và 3 nước. Em sẽ dùng ở đây là 2 muỗng canh đường. 2 muỗng canh đường thì sẽ là 6 muỗng canh nước sôi. 1 2 3 4 5 6. Mình cho nước sôi vào trước để cái đường mình nó dễ tan ha. Và 2 muỗng canh nước mắm. Tuy nhiên thì tùy loại nước mắm mặn hay là mặn nhiều hay ít mặn thì anh chị nêm nếm lại cho vừa với khẩu vị nhà mình ha. Và 1 muỗng canh nước cốt chanh. Cuối cùng là mình sẽ cho ớt sắc vào. Như vậy là xong. Bây giờ thì bánh của mình nó cũng đã nguội. Mình có thể lấy ra, hoặc là như em ở đây thì em sẽ dùng ở trong cái khay này luôn. Mình sẽ thoa một tí dầu ăn vào trong cái cây khuấy này, hoặc là mình thoa lên cái sạn hay cái gì mà mình để mình lấy bánh ra đó. Bánh tróc lóc à, ngon ghê á. Đây nè. Đó. Đây, anh chị xem nè. Rất là tróc luôn. Nó không có bị dính với cái đáy khuôn. Bây giờ thì mình sẽ cho nhân vào lên trên luôn nè, để mình nhìn thấy cho nó hấp dẫn ha. Hồi xưa ai đã từng trải qua một cái thời tuổi teen mà hay đi ăn cái bánh này á, mình đến mình nhìn thấy cái mâm bánh của người ta có cái nhân ở trên là mình thấy rất là ngon, hấp dẫn rồi đó. Bây giờ mình sẽ cắt bánh ra ha. Để cái bánh nó không có bị dính lên cây dao cắt á, thì mình thoa một tí xíu dầu ăn lên đây. Đây anh chị xem nè. Xem cái phần mà nó chưa có dính cái nhân nè. Cái bánh nó mềm, nó trong và nó rất là mịn ha. Nhìn ngon chưa? Thơm lắm luôn á anh chị, thơm mùi nước cốt dừa. Thơm béo lắm luôn á. Và đây là thành phẩm bánh đúc mặn nước cốt dừa nhân tôm tươi. Khi ăn thì mình có thể ăn kèm với đồ chua nè, dưa chua. Và giá trụng rau sống hoặc là dưa leo bào cũng rất là ngon. Mình sẽ chan vào đây là nước mắm ngọt ngọt chua chua, cay cay nhẹ. Xong rồi, như vậy là ăn được rồi. Nhìn dĩa bánh đúc ngon chưa nè. Cái bánh của mình nó không có quá mềm, không quá cứng, rất là vừa ăn. Đây anh chị xem nè. Đó, cái độ mềm nè, nó giòn giòn. Mình pha cái lượng nước như vậy thì nó sẽ giòn giòn, nó mềm và nó giòn giòn, chứ nó không có quá mềm nhũn. Mình ăn cùng với nhân tôm nè, một tí xíu dưa chua, rau sống, dưa leo. Cái phần bột á, nó mềm nhẹ vừa ăn và nó thơm, rất là thơm, béo của nước cốt dừa á. Và mình ăn kèm với dưa chua, rau sống và cái nhân tôm nó cũng vừa ăn nữa, cộng với cái
Cái nước mắm mình làm rất là vừa ăn luôn, ăn rất là ngon mà không có bị ngán. Và cái món này làm cũng nhanh nữa, đơn giản và nhanh nữa. Nếu mà anh chị muốn làm để ăn sáng á, thì tối cái mình hấp bánh sẵn như vậy nè, mình để sáng rồi cái sáng nó nguội hẳn thì ăn nó sẽ ngon hơn. Và sáng thì mình làm cái nhân sau, thì như vậy là mình có một cái bữa ăn sáng rất là nhanh và ngon nữa. Nếu có thời gian thì anh chị làm thử món này cho gia đình mình thưởng thức đi ha. Em cảm ơn anh chị đã xem video. Nếu thích video thì nhớ tặng cho em một like và một nút đăng ký kênh, và nhớ chia sẻ cho bạn bè và người thân của mình cùng xem cho vui ha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.